Chúc mừng mọi người, chúng ta đã làm ra được một cái chatbot có thể là tư vấn sản phẩm của chúng ta bằng cách là truy vấn trực tiếp vào SQL, xử lý theo các bước tuần tự, bắt đầu từ field sort example cho nó sẽ tìm ra những cái truy vấn tương đồng, và sau đó nó sẽ sử dụng những cái table name cũng như là những cái example query đã biết trước để nó tạo ra được một cái mã SQL và nó truy vấn vào data. Nếu mà sai thì nó sẽ tiếp tục vòng lặp và nó sẽ tạo ra được cái đến khi có truy vấn đúng hoặc là đến k lần thì nó sẽ tìm ra được kết quả, nó sẽ trả về cho chatbot và nó sẽ trả lại cái kết quả cho user. Xin chào các bạn, tại video này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu để tạo một cái chatbot có thể là tư vấn mua hàng cho khách hàng bằng cách là chatbot có thể là truy cập thẳng vào database của chúng ta để lấy ra danh sách sản phẩm hoặc là số lượng sản phẩm hay giá cả gì đó, bằng cách là nó sẽ tự động viết ra cái mã SQL cho chúng ta và nó sẽ tự truy vấn vào cơ sở dữ liệu, và nếu nó có làm sai thì nó sẽ đi một vòng tuần hoàn để nó có thể là tạo ra được cái mã đúng và trả ra câu trả lời cho khách hàng. Thì ở đây thì giới thiệu một chút, thì khi mà user hỏi một câu hỏi cho chatbot á, thì chúng ta deploy trên giao diện Radio UI thì chatbot á, nó sẽ bắt đầu là nó sẽ đi vào nốt là field sort example, thì chúng ta sẽ tạo ra một số query mẫu có thể là nó đúng cho cái bộ dữ liệu chúng ta để nó có thể là làm cái miền tri thức cho con chatbot này. Thì nó sẽ có một số là example query nè, là query mẫu, cũng như là chúng ta cung cấp những cái bảng ở trong cái database của chúng ta, thì chatbot có thể dựa vào đó có thể là query được. Ví dụ như là nó biết là có cái bảng này là product nè, hoặc là bảng category chẳng hạn. Tiếp theo là nó sẽ đi qua một cái node là search retrieval. Thì khi mà khách hàng hỏi về một sản phẩm cụ thể á, thì đôi khi là nó sẽ không đúng 100% đâu. Thì trong SQL có những cái lệnh như là query sản phẩm bằng cái tên tuyệt đối á, thì chưa chắc là người dùng đã đưa đúng cái tên tuyệt đối đó, thì chúng ta sẽ phải lấy được cái danh sách tên unit tương đồng đó. Và cuối cùng là khi mà đã có đầy đủ dữ kiện á, thì nó sinh ra được cái mã SQL cho mình dựa trên những dữ kiện mà chúng ta cung cấp. Thì khi mà sinh ra thì nó có thể là gọi thẳng vào query truy vấn vào database. Nếu mà sai thì nó sẽ đi vòng lại một vòng và nó tiếp tục đưa ra cái mã cho đến khi nào đúng thì thôi. Đó là cách hoạt động của nó. Thì chúng ta sẽ cần một cái bộ data giả. Ở đây mình đã có code để tạo ra bộ data giả, thì mình sẽ sử dụng là SQLite đó. Thì mình sẽ tạo ra một cái file, một cái database là product.db. thì chúng ta sẽ giả định như là cái dữ liệu của chúng ta đi, thì chúng ta là muốn tư vấn bán hàng thì mọi người có thể áp dụng nó cho các sản phẩm như là RB chẳng hạn đó. Thì mình có một con với mình muốn làm một con bot về việc tư vấn sản phẩm cho khách hàng đi. Mình có một cái table là category và một table nữa là product. Mình chỉ demo đơn giản thôi. Thì category sẽ có là ID nè, có name và description đó. Tiếp theo thì mình sẽ có là product sẽ bao gồm ID, name, description, category ID đó là khóa của thằng category này đó, giá cả nè và cái số lượng tồn kho đó, thì nó sẽ là khóa của nhau. Và tiếp theo á, thì mình sẽ lấy một cái bộ dữ liệu giả ở đây. Đây chính là bộ dữ liệu về Shopee đó. Mình sử dụng dán nhãn tự động bằng LM cho nên là cũng có thể sai, nhưng mà mọi người thấy cái database này á, mình có deploy trên Hugging Face thì nó sẽ bao gồm là ID nè, có tên, có mô tả sản phẩm, có label ID và có cả last name của nó là tên của cái category. Thì nó là draw trực tiếp từ Shopee đó. Thì mình sẽ sử dụng bộ data này, và khi mà sử dụng bộ data này á, thì mình sẽ lấy ngẫu nhiên khoảng 200 bảng thôi. Tại vì khi mà mình làm toàn bộ bộ data khá là nhiều, khoảng tầm 20.000 cơ, cho nên là khi mà mình bắt đầu là mình đến cái nốt mà search tương đồng á, thì nó sẽ khá là tốn resource của chúng ta. Thì ở đây chúng ta sẽ tạo, đây là code tạo ha đó. Chúng ta sẽ lấy ngẫu nhiên nè, rồi chúng ta sẽ lấy những cái giá cả ngẫu nhiên của cái sản phẩm luôn đó, tất cả là random đó. Là khi tạo xong á, nó sẽ có cái này, có danh mục như thế này và sản phẩm đó. Nó sẽ tạo ra cái bảng gồm 200 sample cho chúng ta.
Rồi khi mà làm xong á, thì nó sẽ mình sẽ tạo được cái file là một cái db là product.db, thì mình sẽ lưu nó tại đây product.db đó. Và khi mà chúng ta muốn làm chatbot SQL á, thì chúng ta sẽ đọc cái này lên ha. Thì đầu tiên á, chúng ta sẽ cần phải tải những cái library cần thiết. Thì chúng ta sẽ có là LangChain Community, LangChain OpenAI, RomaDB và Radio đó. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cần mau đến cái thư mục này của chúng ta ha. Chúng ta sẽ cần phải mau nó, thì chúng ta bấm vào biểu tượng này, chúng ta bấm vào connect to Google Drive đó, đợi một chút nó sẽ connect với chúng ta. Và tiếp theo thì chúng ta sẽ cần một cái nữa là chúng ta sẽ cần OpenAI key ha. Thì muốn lấy được OpenAI key chúng ta sẽ vào là OpenAI API đó. Chúng ta sẽ vào phần pricing đi cho nhanh. Rồi khi mà vào đây rồi chúng ta sẽ bấm vào cái biểu tượng này của chúng ta đăng nhập vào rồi nha. Chúng ta bấm vào profile đó. Khi có được rồi chúng ta sẽ bấm vào là API key đó, và chúng ta bấm vào create new secret key. Rồi chúng ta đặt tên gì đó cũng được và bấm create, và chúng ta copy. Ví dụ như là mình có một cái là test chatbot đó, mình bấm vào create secret key đó, nó sẽ hiện ra một API key cho mình việc bấm copy là xong. Rồi tiếp theo chúng ta quay lại đợi cho cái thư mục của chúng ta mau xong ha. Nó hiện như thế này để mình bấm refresh lại ha. Đó, nó hiện ra cái thư mục write này là chúng ta đã mau xong rồi. Tiếp theo chúng ta bấm vào write, chúng ta chọn đến cái thư mục của chúng ta. Thư mục chúng ta tên là chatbot SQL, thì mình cũng sẽ vào lại là my write nè. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục vào là chatbot SQL. Đây, chúng ta sẽ copy lại cái đường link của cái productdb nha. Chúng ta bấm vào dấu 3 chấm, chúng ta bấm vào copy path. Rồi tiếp theo chúng ta đã có được cái path rồi, thì chúng ta sẽ có một cái là SQL path đây. Chúng ta sẽ đặt một tên là SQL path. Rồi chúng ta sẽ bằng là cái gì? Chúng ta bằng cái này. Rồi chúng ta đã có SQL path ha. Rồi tiếp theo thì mình sẽ pass cái OpenAI key trước rồi chúng ta sẽ có import OS, và tiếp theo là chúng ta sẽ là gì? Import get path ha. Cái này get path nó sẽ giúp chúng ta là pass cái OpenAI key vào mà không sợ bị lọ đó. Thì mình sẽ có là gì? Mọi người phải bấm y chang đúng cho mình nha. Mình sẽ có là os.environ tại OpenAPI key. Thì cái key OS này thì LangChain sẽ đọc cái key này, rồi nó sẽ khi mà chúng ta khởi tạo cái LLM thì nó sẽ lấy luôn nó sẽ tìm vào cái OS OpenAPI key này trước đó. Rồi chúng ta lấy rồi chúng ta bấm enter ha. Chúng ta shift enter. Rồi chúng ta sẽ pass cái OpenAPI key chúng ta vào. Mình bấm Ctrl V nè. Đó, xong mình bấm enter. Vậy là xong rồi. Bây giờ tiếp theo chúng ta sẽ có cái gì? Chúng ta sẽ là prompt LangChain. Chúng ta sẽ có là community. Chúng ta sẽ chấm là utilize. Đó, chúng ta sẽ import. Chúng ta sẽ import là SQL database ha. Đó, chúng ta đang muốn truy vấn vào SQL mà. Chúng ta sẽ kết nối vào DB ha. Chúng ta sẽ có một cái là DB, chúng ta sẽ bằng là SQL database. Chúng ta sẽ bấm là chấm from URL ha, URI. Đó. Rồi, chúng ta sẽ làm như nhau là chúng ta sẽ sử dụng SQLite ha, thì chúng ta sẽ là gì? SQLite. Đó. Chúng ta 2 chấm, chúng ta gạch ra nè, 1 2 2 chấm nè, 1 2 3 4 5. Rồi chúng ta sẽ copy cái path này vào ha. Đó, copy path này vào, hoặc là chúng ta 4 dấu gạch thôi. Rồi chúng ta sẽ cho cái này, chúng ta mở dấu ngoặc ra và chúng ta bấm để dấu F đằng trước đó, thì chúng ta sẽ cho vào là SQL path ha, SQL path. Rồi xong. Rồi khi mà chúng ta đưa cái path này vào rồi thì chúng ta sẽ có thể đọc được DB ha. Thì tiếp theo chúng ta print thử ra coi là db.dialect, cái ngôn ngữ của chúng ta là gì ha, db.dialect. Đó, tiếp theo là chúng ta muốn print ra thử là một cái là db. Chúng ta sẽ lấy ra những bảng khả dụng ha. Chúng ta sẽ có là gì? Get gì? Table name. Đó. Rồi, và chúng ta thử query thử ha, bằng cách là chúng ta sử dụng db, chúng ta sẽ chấm run. Đó, thì chúng ta sẽ viết thẳng lệnh SQL ở đây ha. Chúng ta sẽ có là select nè, select sound prompt nha, sound prompt product. Đó, mọi người thấy chúng ta có 2 bảng mà đúng không? Chúng ta có một bảng là product, chúng ta có một bảng product,
và một bảng là category. Đó, đây product và category ha, và copy cho đúng. Đó, product nè, chúng ta sẽ lấy ra 10 sản phẩm ha, limit thì chúng ta sẽ là 10 sản phẩm. Đó, chúng ta enter một cái. Nó đang tiến hành đọc rồi, nó đã kết nối được rồi. Thì mọi người thấy là cái định dạng của nó nè là SQLite đó, và những cái bảng có thể cái bảng khả dụng là category và product. Tiếp theo là chúng ta select ra 10 sản phẩm đầu tiên thì nó đã ra rồi đây. Đó, thì ba cái này là ba cái quan trọng. Thì lát nữa thì SQL của chúng ta nó sẽ sử dụng field sort example, chúng ta sẽ phải lấy table name nè, chúng ta sẽ lấy một số query mẫu đúng, và chúng ta cũng sẽ phải lấy là một số cái retriever là tên riêng. Đó, thì ví dụ như là tên riêng á, ví dụ như là đây là cái tên sản phẩm nè, chúng ta cần phải lưu cái tên sản phẩm này vào một cái vector store. Để ví dụ như là người dùng không truy vấn thì người dùng đâu có biết là cái tên này là đúng đâu, thì bình thường chúng ta phải là select sau from product, đúng không? Chúng ta có where gì, where name bằng phải tên tuyệt đối mới có thể được, đúng không? Mới có thể query được, thì người dùng khó mà có thể là bấm tên tuyệt đối được. Và khi người dùng chỉ nói là máy nấu sáp quát nóng đi, thì nó sẽ tự tìm ra toàn bộ những cái tên riêng khả dụng của product, và nó sẽ tìm kiếm vector và nó đưa ra được cái option này. Đó, để nó có tiến hành query ha. Rồi, tiếp theo sau khi mà xong á, thì chúng ta sẽ import một số thứ nữa tại LM ha. Chúng ta sẽ prompt nè, LangChain. Đó, chúng ta LangChain community ha, community. Chúng ta chấm agent toolkit. Đó, chúng ta sẽ tạo agent, SQL agent ha. Chúng ta sẽ import. Đó, create nè, SQL agent. Đó rồi, đó. Đây, thì tiếp theo là chúng ta sẽ prompt nè, LangChain. Chúng ta open AI ha, open AI, chúng ta sẽ import là gì, chat open AI ha, chat open AI. Đó, và chúng ta sẽ tiến hành là khởi tạo một LM ha. Thì chúng ta sẽ làm sao, chúng ta sẽ là LM bằng chat open AI. Đó, chúng ta sẽ gọi đến model bằng, chúng ta sẽ sử dụng model vừa phải nha, nhỏ nhẹ, rẻ mà tiện, là GPT gạch 4O gạch mini. Đó, và chúng ta sẽ chỉnh là temperature bằng 0 để nó đưa ra những cái kết quả mà không có thiên vị, không có hoa mỹ. Đó, rồi xong, khi mà tạo xong á, chúng ta sẽ bắt đầu là chúng ta đến cái nốt đầu tiên là field sort ha. Đó, như mình đã giải thích đó, thì cái nốt field sort này mình sẽ đưa cho nó một vài cái truy vấn khả thi. Có nghĩa là sao? Thì ví dụ truy vấn khả thi chính là select from sau from product limit 10 nè. Đó, thì khi mà người dùng hỏi là đưa cho tôi danh sách 10 cái sản phẩm đi. Đó, thì nó sẽ không phải là tự viết sinh mã ra nữa, nó sẽ nhìn thấy cái field sort này luôn, và nó sẽ trả về cái mã SQL và nó query thẳng luôn. Nó sẽ không phải mất thời gian để có thể là tự tạo ra mã nữa, thì nó vừa tiết kiệm thời gian là vừa tăng cái tỷ lệ đúng của chúng ta hơn ha. Đó, thì chúng ta sẽ phải có một số cái gọi là example đấy ha, example query. Đó, chúng ta sẽ tạo một số example query ha. Thì chúng ta sẽ tạo sao? Chúng ta sẽ có một cái list, mình gọi nó là examples. Đó, thì chúng ta sẽ làm một cái list ha. Thì chúng ta sẽ nhận vào những dictionary. Ví dụ như là chúng ta sẽ có dictionary như thế này, mọi người phải bấm như mình nha. Mình sẽ có là một cái key là input. Đó, mình 2 chấm, mình sẽ kêu là ví dụ như là mình giả định là khách hàng hỏi là danh mục sản phẩm có những gì. Đó, chấm hỏi rồi, và mình sẽ có dấu phẩy nha, mình sẽ có một cái key nữa là query. Đó, mình sẽ hướng dẫn cho nó một số cái gợi ý đúng ha. Query, mình sẽ có cái select của query là gì. Đó, ví dụ mình muốn lấy danh mục sản phẩm ha, thì mình sẽ phải là select nè, select ID, ví dụ ID mình lấy ID và name nha. Mình sẽ prompt cái gì, category, đúng không? Đó, prompt category ở đây. Rồi xong, mình enter. Giả sử như là mình có một ví dụ thôi ha, nếu mà
trong quá trình làm chúng ta có thể thêm nhiều ví dụ hơn, thì nó vừa giúp là cải thiện cái thời gian xử lý cũng như là độ chính xác luôn ha. Rồi tiếp theo thì mình sẽ phải import một cái nữa là cái gì, mình sẽ phải làm một cái gọi là cái query ha, một cái search retriever. Đó, mình vừa search retriever là search vector cho cái query, mà vừa search cho cái tên riêng luôn ha. Rồi mình quay lại đây để tạo là gì, from legend community, chúng ta sẽ chấm vector store ha, chúng ta sẽ import là gì, ChromaDB ha, import Chroma. Đó, tiếp theo chúng ta sẽ là from legend core đi ha, chấm core chấm example selector, chúng ta sẽ import cái gì, cinematic similarity. Đó, example selector. Và cuối cùng là cho nói về hơi bị dư, chúng ta sẽ là from legend OpenAI, chúng ta sẽ import một cái OpenAI embedding ha, chúng ta sẽ tạo embedding sử dụng cái mô hình của OpenAI embedding. Đó, chúng ta sẽ tạo ra một cái comma là example đi ha, example selector đi, selector. Đó, mình sẽ bằng cái gì, selector đi, mình sẽ bằng là cinematic similarity example selector, mình sẽ chấm from example ha. Đó, thì trong này nó sẽ truyền vào cái gì, thì mình sẽ cần một cái là mình sẽ truyền vào example, chính là cái ví dụ mẫu này nè, để chúng ta có thể là truy vấn vector ha. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ sử dụng là OpenAI embedding. Đó, thì khi mà trong OpenAI embedding chúng ta chỉ định cái model của nó, thì chúng mình là sử dụng cái model nhỏ nhẹ thôi nha, để demo ha, là text embedding 3 small. Đó, và tiếp theo rồi mình sẽ cho nó là vector store cái này gọi là vector store CLS của nó là thuộc loại Chroma ha. Và chúng ta muốn truy vấn ra mấy cái vector thì ở đây có một thôi, thì mình sẽ lấy k bằng 1 đi ha. Đó, ví dụ như là sau này mình có khoảng 10 cái đi, mình có chỉnh lên là k bằng 3, mình sẽ lấy ra 3 cái ví dụ chẳng hạn. Đó, tiếp theo là mình sẽ có là input key ha, input key đó của mình sẽ là input, thì đây là cái biến đầu vào để sau này cái agent của chúng ta truy vấn thì nó sẽ đưa cái biến input vào để nó hỏi ha. Rồi chúng ta enter. Lúc đầu khởi tạo hơi lâu một xíu tại vì nó cần embed mà. Rồi mình thử một cái ví dụ ha, mình sẽ có là example selector, mình muốn lấy một cái ra đi ha, mình muốn truy vấn thử, mình sẽ là select, mình sẽ có là select một cái biến là select example. Đó, rồi trong select example này selector không có s. Đó, thì mình sẽ truyền vào cái gì, mình sẽ truyền vào một cái biến là input đúng không. Đó, thì chúng ta sẽ có một cái input key nè. Đó, thì chúng ta sẽ truyền vào là một cái biến input và một cái dictionary là input đúng không. Và chúng ta đây là câu hỏi ví dụ như là mình hỏi câu này đi, danh mục sản phẩm có những gì. Đó, rồi mình enter ra. Đó, thì nó sẽ tìm ra cho mình cái tương đồng, sắp xếp theo là tương đồng nhất, nhì, ba. Đó, thì ví dụ như mình hỏi một câu khác đi mình hỏi là sản phẩm nào dưới 300.000, ví dụ vậy. Chỗ này hơi ấy. Đó, thì theo cái nó vẫn sẽ sắp xếp nhất, nhì, ba, nhưng mà một số cái tỷ lệ tương đồng thấp thì nó sẽ không ra kết quả, cho nên là chúng ta sẽ có một cây đặc biệt mà mình muốn nói ở dưới ha. Rồi tiếp theo mình sẽ cần một cái nữa là mình muốn là nó sẽ là có thể là correct product name ha, product name. Đó, thì tại sao phải correct product name, như mình nói thì ví dụ ở đây chúng ta sản phẩm là máy nấu sáp quát nóng. Đó, thì chúng ta có một cái lệnh SQL ví dụ như là như thế này, chúng ta sẽ select đúng không, select nè, sao from product. Đó, rồi ví dụ mình muốn lấy ra cái tên này để mình lấy ra giá đúng không, thì mình sẽ phải làm sao, mình sẽ phải là where nè, có phải là name đúng không, name bằng, xong rồi mình phải lấy tên tuyệt đối ra đúng. Đó, thì mình mới có thể là lấy ra được là nó bao nhiêu tiền, ví dụ vậy. Đó, số tiền ở đây. Đó,
Thì khi mà người dùng hỏi vào á, thì đó người dùng khó mà có thể biết được là chúng ta có sản phẩm này, đúng không? Dù người dùng hỏi là máy nấu sắp quát nóng này, đó đó, bao nhiêu tiền, bao nhiêu tiền, đó. Thì nhiệm vụ chúng ta thì chúng ta sẽ phải tìm ra được những cái tên riêng độc nhất đó của những sản phẩm này. Đó thì muốn tìm được chúng ta phải truy vấn tương đồng, kiểu kiểu vậy, như thế này đó. Chúng ta lấy ra cái tên khả dĩ đúng nhất đó, rồi chúng ta mới bỏ cái chuỗi tuyệt đối này vào để cho LM có thể tạo ra được mã SQL truy vấn thẳng vào name bằng cái mã tuyệt đối này, vậy ha. Đó, ý nghĩa là vậy. Thì chúng ta làm sao? Chúng ta sẽ là from, chúng ta là LangChain ha, from LangChain chấm chúng ta sẽ có chấm agent, chúng ta sẽ chấm agent toolkit ha. Đó, chúng ta sẽ import tiếp, chúng ta sẽ import tiếp là cái gì? retrieve ha, rồi retrieve tool. Đó, chúng ta sẽ tạo một tool để có thể retrieve ha. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ import ATS, là chúng ta sẽ lấy cái này, chúng ta sẽ tìm ra được một cái list. Tiếp theo là chúng ta sẽ import re ha. Thôi chúng ta cũng không cần import ATS thôi. Thì chúng ta sẽ muốn là lấy ra một cái list của những cái tên riêng ha. Thì chúng ta làm sao? Chúng ta có một dev nè, chúng ta là query as list đi ha, query as list. Đó, chúng ta sẽ có cái DB truyền vào, là cái DB của chúng ta ở trên này nè. Đó, chúng ta truyền vào DB và chúng ta sẽ muốn truyền vào là một query, thì chúng ta query ra những cái tên độc nhất ha. Đó, chúng ta sẽ có là gì? Một cái REST, chúng ta sẽ bằng là db.run, chúng ta sẽ muốn chạy cái câu query của chúng ta ha. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ làm một REST nè, chúng ta sẽ bằng ví dụ như là L đi ha, chúng ta sẽ for sub in ATS chấm literal evil, chúng ta sẽ lấy ra được những định dạng loại list của nó ha. Thì chúng ta sẽ truyền vào một biến REST nè, và chúng ta sẽ for L in sub đó, in sub đây nè, thì chúng ta sẽ in sub if L tồn tại. Rồi chúng ta sẽ return một cái list, chúng ta sẽ return ra một cái list set rest. Rồi cái mục đích của mình là mình muốn là lấy ra được toàn bộ tên riêng và định dạng nó thành một dạng list. Đó, lấy ra toàn bộ tên riêng. Chúng ta cái này chúng ta sẽ san phẳng ra những cái tên sản phẩm, ví dụ là sản phẩm có thể thuộc dạng là list như thế này, list chồng chéo vào nhau, ví dụ vậy, AB đá Á, xong rồi mình có list như vậy. Đây là cái backup thôi đó. Thì mình có thể là cắn phẳng nó về thành cái dạng như thế này đó, và mình sẽ lưu nó vào một cái list, và mình set ở đây mình sẽ lấy những giá trị độc nhất thôi là đủ, không cần phải lấy hai giá trị giống nhau là làm gì cả. Đó, thì mình sẽ có một cái là gọi là product đi ha, mình sẽ có product nè, chúng ta sẽ bằng là query add list ha, chúng ta sẽ truyền vào cái DB của chúng ta đó, database, và chúng ta sẽ có một câu query là gì? Select name from product, đúng không? Đó, chúng ta sẽ lấy toàn bộ cái tên của product ra, và trong này sẽ xử lý cán chuỗi cho chúng ta, cán ra thành list unit của tất cả những cái tên sản phẩm không trùng nhau ha. Chúng ta sẽ cộng thêm cái gì nữa? Chúng ta query add list, chúng ta sẽ lấy ra tên của toàn bộ category ha. Ví dụ như người dùng hỏi là thời trang nam đi, ví dụ như là DB của chúng ta không có thời trang nam nhưng mà có thời trang nữ, thì nó vẫn sẽ lấy ra được cái thời trang nữ để nó query như là một cái trường hợp là fallback vậy ha. Rồi chúng ta sẽ print thử ha, chúng ta sẽ print ra product, chúng ta sẽ lấy ra 10 giá trị đầu tiên coi thử, enter. Rồi đó, nó đã lấy được toàn bộ tên là đó, tên rồi điện thoại kiểu. Chúng ta thử lấy trừ 10 coi có phải là ra những cái category không trừ 10 đây đó, nó sẽ lấy ra được toàn bộ cái category của chúng ta đây, ví dụ như là xe đạp, rồi thiết bị điện tử, thời trang trẻ em các kiểu đó. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ lưu toàn bộ này vào một vector DB nữa ha, để chúng ta có thể là như trên này chúng ta cũng query tương đồng ra. Thì chúng ta sẽ có là cái gì? Vector DB ha, vector DB chúng ta sẽ bằng là gì? Bằng một cái là chroma, chúng ta sẽ chroma đi ha, và chấm from text đó.
thì chúng ta sẽ truyền vào là cái gì? Chúng ta sẽ truyền vào list product ha, list của chúng ta nè. Đó. Thì mình thiếu chữ S thôi mọi người thông cảm ha. List product, chúng ta sẽ cho vào là dạng embedding của nó, thì chúng ta cũng sẽ tương tự như ở trên là chúng ta sẽ sử dụng là OpenAI embedding, tại cái model của nó là text embedding bar small vậy ha. Rồi chúng ta sẽ có một cái biến nữa là retriever ha, chúng ta sẽ tạo một cái retriever đó, chúng ta sẽ bằng là gì? Vector db, đúng không? Chúng ta sẽ chấm là ask retriever đó. Ở đây nó sẽ nhận vào cái gì? Chúng ta sẽ một cái là gọi là search keyword. Search keyword, đây nó có gợi ý luôn mà, trong này thì không có thôi, mình bấm bình thường search nè, rồi keyword, keyword, không biết có gợi ý không, không thấy rồi. WAGRS, rồi chúng ta sẽ bằng một cái dictionary, chúng ta sẽ truyền vào là số k, là cái số lượng query mình muốn lấy về. Ở trên mình chỉ lấy một thôi đúng không, thì ở dưới ví dụ như là mình có khoảng 200 sản phẩm thì mình muốn lấy về một số lượng nhiều một chút là 15 sản phẩm đi, ví dụ vậy. Rồi tiếp theo là mình sẽ có một cái là description, rồi mình sẽ bằng cái gì? Description gì đúng chính tả chưa biết rồi, đúng rồi. Thì cái này chính là cái dòng mô tả cho cái tool của chúng ta ha. Như là chúng ta muốn call tool gì chúng ta phải giới thiệu, mô tả cho em biết là cái tool đó làm gì ha. Thì mình sẽ nói là sao? Mình sẽ use nè, tool nè, lookup đi, use to lookup value ha, value to filter, on, đúng không? Thì mình sẽ muốn là truyền vào một input is an approach, một cái là approximate đi ha, spelling, một cái approximate spelling. Rồi và of chúng ta sẽ là the proper noun ha, chúng ta sẽ lấy proper noun, lấy cái danh từ proper noun đó. Mình sẽ muốn là output của nó là is là valid ha, không is không phải đi, là valid là nhiều, valid proper noun ha. Mình sẽ trả về khoảng 15 từ mà, nên là số nhiều, proper nouns đó. Rồi theo chữ N rồi. Và mình muốn là gì ta? Mình muốn nói cái mục đích là mình sẽ use nó nè, the nouns, mình sẽ muốn nó lấy là cái nouns mà most popular ha, most popular, hoặc là most similar đi, similar to the search đó. Mình sẽ muốn lấy là cái ví dụ nào mà gần giống nhất với cái lại cái ví dụ mà người dùng muốn hỏi ha. Rồi tiếp theo mình sẽ có một cái là retriever tool đó, thì mình sẽ gắn vào là create retriever tool đó. Mình sẽ nhận vào là một cái retriever, mình sẽ nhận vào là một cái description đó, và mình sẽ cần truyền cho nó là một cái tên ha, một cái tên để mai mốt mà mình gọi thì ai cũng phải có một cái tên riêng của họ mà. Thì mình muốn gọi đến tool nào mình cũng phải kêu là cái tên của tool đó ha. Mình gọi là search proper nouns đi ha, search proper nouns. Rồi mình enter một cái. Xíu nữa thì LLM mình cũng sẽ phải cấu hình cho nó để nó gọi vào cái tên là search proper noun này ha, phải gọi đúng tên nó mới gọi được. Thì mỗi người sẽ có một tên mà, cho nên là mình sẽ phải gọi đúng. Prompt mình sẽ tiếp tục là mình sẽ prompt lên trên ha, mình sẽ lên trên core đó, mình sẽ chấm là prompt, mình sẽ chấm prompt đó. Rồi mình sẽ tiếp tục là mình sẽ import một cái gì, mình sẽ import bao gồm là chat prompt template đó, để có thể là làm việc với lại prompt ha. Tiếp theo là mình sẽ import là field short prompt template đó. Tiếp theo là mình sẽ import là message placeholder để chúng ta tạo cái lịch sử cuộc trò chuyện ha. Và cuối cùng là chúng ta sẽ tạo là prompt template đó. Rồi enter. Rồi chúng ta đã xong những cái bước trên rồi. Bây giờ là cái bước mà quan trọng nhất là chúng ta sẽ làm cái hàm để chatbot có thể là đi tuần tự như thế này đó, đi theo một chiều này đó, đi mãi mãi, có thể là gần mãi mãi. Chúng ta sẽ quy định là bao nhiêu lượt chẳng hạn, và nó sẽ đi theo cái vòng tuần hoàn này để tìm ra được cái SQL có thể là thỏa mãn câu trả lời chúng ta ha. Chúng ta giới hạn được là k lần, bao nhiêu lần cũng được đó.
Rồi, bây giờ mình sẽ đến là mình sẽ có get answer ha, mình sẽ tạo ra một cái cuối cùng là get answer và chúng ta sẽ nhận vào là một user query. Đó, một user query. Rồi, thì mình sẽ muốn là mình sẽ có một cái biến là tốc k, mình sẽ cho là bằng 20 đi ha. Thì cái này á thì khi mà mô hình của mình đã tạo ra cái query đúng không, mình sẽ muốn là nó luôn là limit là bao nhiêu, ví dụ vậy, đang muốn limit ở đây, tại vì khi mà người dùng hỏi á, nếu mà mình không giới hạn cái limit cho nó thì nó sẽ tạo ra, ví dụ như là DB của mình có khoảng là 10.000 sản phẩm đi mà nó query hết xong nó bỏ VOM á, thì cái đấy nó không có hay đúng không, thì mình sẽ muốn là nó giới hạn lại là muốn query bao nhiêu thứ một lần thôi nếu mà có cái dạng query như vậy đó. Tiếp theo là mình sẽ có là dialect ha. Dialect là cái ngôn ngữ SQL loại nào đó, thì mình sẽ phải muốn là nó sẽ generate đúng loại, mình sử dụng là SQLite cho nên là dialect của mình là SQLite đây đó. Rồi tiếp theo cái quan trọng nhất của mình sẽ là prompt ha, mình sẽ có là system prefix đó, prefix mình sẽ cho một cái tạo prompt prefix cho nó ha. Đó, mình sẽ có prompt này. Rồi mình xin phép là mình sẽ copy prompt mình đã chuẩn bị sẵn ha, thì đỡ phải mất công là mình phải ghi lại đó. Thì mình sẽ có prompt sẵn, thì lát nữa mình sẽ đưa cái file collab này cho các bạn ở cái phần mô tả bên dưới cho nên các bạn đừng lo ha. Thì mình giới thiệu một chút, thì prompt này nó nói là mình sẽ định dạng nó là ai đó. Đầu tiên là mình nói nó là một cái SQL agent, SQL database đó, thì nó sẽ muốn là gì, nó sẽ được nhận vào là một câu hỏi, thì mình muốn là nó tạo ra query để chạy được cái câu hỏi đó đúng cái định dạng dialect này đó, và nó có thể là tìm kết quả để có thể trả lời được câu hỏi user input này, user query này đó đúng không. Và tiếp theo thì mình kêu nó luôn luôn limit lại tại 20 kết quả, top k là 20 result đó. Và chúng ta có thể là sử dụng những cái cột mà liên quan nhất đến cái ví dụ này, thì lát nữa mình sẽ thêm cái few shot vào đây, vào phần dưới của prompt này ha. Đó, các bạn thấy nè, here are some example đó, thì mình muốn là mình sẽ truyền những cái example vào đây nè. Đó, cái example này vào dưới để nó có thể biết trước, và đồng thời thì nó cũng thể gọi tool nè. Các bạn thấy thì ở đây mình có kêu là nó có thể gọi nè, nếu mà bạn nó có thể là sử dụng tool cho sẵn nè đó, để có thể là tìm ra được cái answer cuối cùng đó, thì nó sẽ không được làm những cái DML, là ví dụ như là những cái lệnh mà làm thay đổi trực tiếp vào hệ thống như là insert nè, update, delete hoặc drop đó, nó chỉ có thể query thôi. Rồi và nếu mà nó không tìm được thì nó sẽ bảo là I don't know vậy ha. Rồi tiếp theo thì mình có nói ví dụ như là nó không tìm được cái câu truy vấn nào thì sao, ở đây thì nó vẫn trả ra, nhưng mà lỡ nó không trả ra gì nó có thể gây lỗi cho hệ thống đúng không, thì mình sẽ có một cái trường hợp để mình fallback lại, nó ha. Thì mình sẽ có là fallback nè đó, mình sẽ phải fallback lại nó, coi như là một cái trường hợp trả về nếu mà không có kết quả, thì mình sẽ có là fallback example ha. Mình sẽ có một cái là fallback, mình sẽ có là fallback nha, fallback example đó. Mình sẽ bằng là cái gì đó, mình cũng sẽ trả về y chang như vậy luôn ha, y chang cái này. Mình chỉ chúng ta sẽ làm sao để backup được cái trường hợp mà nó không trả về cái gì thì nó vẫn sẽ phải có cái input và query chúng ta, để khi mà chúng ta gọi đến cái là few prompt tool đó, few template đó, thì nó sẽ không bị lỗi vậy ha. Tiếp theo thì chúng ta sẽ bắt đầu là chúng ta try nè, chúng ta cắt lỗi fallback ha. Chúng ta sẽ try, chúng ta sẽ có một cái gọi là say example ha, say example. Chúng ta sẽ bằng là example selector ha. Đó, chúng ta sẽ chấm là select example. Chúng ta sẽ truyền vào user query. Mục đích ở đây chúng ta muốn tìm ra được cái few shot này đó ha. Đó, mình muốn tìm ra few shot, mình sẽ có một biến say example. Tiếp theo chúng ta sẽ có một cái prompt ha. Chúng ta sẽ có là example prompt. Example nè. Example prompt. Đó, chúng ta sẽ bằng cái gì? Chúng ta sẽ tạo ra một prompt template ha. Và prompt template này chúng ta sẽ có một cái chấm
chúng ta sẽ chấm là gì? Prom template. Đó, chúng ta sẽ lấy template như thế nào? Chúng ta sẽ cho vào nó là một cái user input, thì chúng ta sẽ truyền user input ngay bên dưới cái phần say example ha. Chúng ta sẽ ngay bên dưới phần field sort á, chúng ta sẽ user nè, chúng ta sẽ truyền vào một cái biến, chúng ta sẽ có là user input ha. User input, chúng ta sẽ truyền vào cái biến, chúng ta cho là input đi. Lát nữa chúng ta sẽ truyền input này bằng cái user query đó, user input, và chúng ta gạch nào một cái ha, chúng ta sẽ có là SQL query, và chúng ta sẽ gắn nó là một cái biến query. Lát nữa chúng ta sẽ gắn vào hai phần này nè, là input và query vậy ha. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ có cái gì? Chúng ta sẽ for nè, for example in say example ha, say example. Rồi chúng ta kêu là nếu mà không có example nào ha, thì tương tự với lại là if input nè, không có cái biến input nào cả, thì các bạn thấy thì khi chúng ta phải truyền vào cái biến input, mà nếu không có input nào thì chúng ta sẽ làm như sau: if input not in ha, not in x nè, or nè, hoặc là query đi ha, not in x, đúng không? Thì chúng ta sẽ raise ra cái lỗi là không có cái input nào cả. Đó, thì lát nữa chúng ta sẽ accept ở dưới ha. Thì chúng ta phải làm sao? Chúng ta sẽ có là field sort prom ha, field sort prom đi ha. Đó, chúng ta sẽ là gì? Field sort prom template. Đó. Rồi, ở đây chúng ta sẽ nhận vào cái gì? Example này chúng ta sẽ bằng là cái gì? Example selector, đúng không? Example selector. Đó, nếu mà trường hợp có, nếu mà không có chúng ta raise lỗi và nó sẽ xuống accept, còn nếu mà nó có thì nó tiếp tục làm cái phần dưới này nè. Đó, thì chúng ta sẽ nhận vào example selector. Đó, chúng ta sẽ là gì? Tiếp theo chúng ta sẽ nhận vào là cái gì? Example prom ha, example prom. Đây là những cái đối số mặc định của cái field sort template rồi, cho nên chúng ta phải làm đúng ha. Chúng ta sẽ có một cái là example nè, chúng ta sẽ prom ha. Chù chà, ở đây nó gợi ý sẵn rồi, thì chúng ta sẽ có example prom, đúng rồi nè. Chúng ta sẽ truyền vào là cái example prom chúng ta. Đó, thì chúng ta sẽ có prefix. Đó, một đối số mặc định nữa là prefix, thì chúng ta sẽ là có là bằng system prefix, là cái phần trên này. Đó, rồi tiếp theo chúng ta sẽ có phần suffix. Suffix của chúng ta là gì? Suffix chúng ta là rỗng ha, tại vì chúng ta đã truyền vào cái example prom ở trên rồi, thì suffix của chúng ta hiện tại là rỗng. Đó là cái phần sau nè, prefix nè, ở giữa nè, suffix. Đó, thì chúng ta có một input variable là input này luôn, là chúng ta sẽ truyền vào user input vậy ha. Và một cái nữa là example, cái này thì không cần. Rồi tiếp theo đã xong rồi. Tiếp theo thì trường hợp mà không có cái field sort nào chúng ta làm sao? Chúng ta xuống dưới nè, chúng ta sẽ có là cũng tương tự thôi, chúng ta copy lại field sort prom ha, chúng ta xử lý lại field sort prom. Đó, thì thay vì sử dụng cái example selector chúng ta sẽ sử dụng là fallback example ha. Chúng ta sẽ fallback example. Rồi fallback example. Rồi xong, những cái còn lại chúng ta giữ nguyên vậy ha. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ tạo prom ha. Tiếp theo là chúng ta sẽ tạo một cái system unit prom nữa. Chúng ta sẽ có là một cái prom nè, prom, và chúng ta sẽ bằng là field sort prom nè, field sort prom. Chúng ta sẽ chấm format. Đó, chúng ta sẽ truyền vào là input nè, chúng ta truyền vào input, chúng ta sẽ bằng là user query ha. Đó, chúng ta sẽ truyền input vào đây nè, chúng ta sẽ lấy cái user query vào đây để chúng ta gắn vào cái field sort prom này. Đó, rồi tiếp theo chúng ta sẽ cần một cái gì nữa? Chúng ta sẽ cần một cái system prom ha, một cái gọi là system unit prom, unit name prom. Chúng ta sẽ truyền vào cái gì? Chúng ta sẽ muốn là nó lấy ra được, nó sẽ sử dụng cái tool này nè, cái tool create product đúng rồi, create product name nè, để nó lấy ra được những cái tên riêng độc nhất đó. Đó, thì chúng ta cần một cái là system unit name prom ha. Chúng ta sẽ bằng nè f, chúng ta gắn f string vào. Đó, rồi chúng ta sẽ làm cái gì? Chúng ta tạo một cái prom như thế này, ví dụ như là if nè, if unit. Nếu mà bạn cần filter to filter on
Mình sẽ chỉ cho nó là sử dụng tool này ha, thì mình sẽ chỉ cho nó là sử dụng cái tên này đó, search rubber nail ha. Mình sẽ kêu là on, muốn là filter on rubber nail ha, rubber nail đó, rubber nails thì là you must, mình sẽ bắt buộc nó you must always nha, always đó, first look up the filter value ha, the filter value đó, using the đó, mình sẽ đặt cái tên đúng cái tên này ha, search rubber nail tool đó, search rubber nail tool nè đó, mình sẽ cho nó là search rubber nail tool đó. Rồi mọi người thấy á, ở chỗ này chúng ta sẽ cho nó là accept vào cái tên table name nữa đúng không, thì mình cũng sẽ kêu nó là cái gì, mình cũng sẽ kêu nó là you have to accept to the following tables đó. Chúng ta nên viết prompt bằng tiếng Anh thì nó sẽ dễ hiểu hơn nè đó. Rồi mình sẽ muốn lấy ra là cái gì, chúng ta sẽ lấy ra là chấm nè, join ha, chúng ta sẽ mở lại chấm join, chúng ta sẽ lấy toàn bộ tên table ha, chúng ta sẽ là db nè, chấm get gì, get usable table name đó. Rồi xong, và cuối cùng là mình muốn là if the question does not seem related to the database, just return I don't know as the answer. Nó gợi ý luôn rồi đó, thì mình muốn như vậy. Nếu mà không biết đó, thì thôi kêu là tôi không biết đó. Và cuối cùng chúng ta sẽ merge lại ha, cuối cùng chúng ta sẽ có final prompt thì chúng ta sẽ bằng chat prompt template, đúng rồi nè, chúng ta sẽ chấm prompt message đúng không, chúng ta sẽ mở ngoặc ra, nó sẽ nhận vào cái gì, nó sẽ nhận vào một cái list đó, tại vì nó là chat prompt template á, thì nó sẽ nhận một cái list là cuộc đối thoại giữa human system và human đó. Thì mình muốn là đây mình có một cái gợi ý luôn thì đỡ quá, thì system á mình sẽ nhận vào là cái gì, mình sẽ muốn nhận vào là cái final prompt đúng không, mình sẽ muốn nhận vào là mình sẽ có một cái là final prompt riêng, một cái gọi là final prompt ha. Final prompt của mình á, là mình muốn merge tất cả lại, thì final prompt mình sẽ muốn là bằng gì, prompt va nè, là cái prompt phần prompt ở trên đó, prompt va mình sẽ cộng, mình sẽ gạch n xuống ha, mình sẽ cộng cho system unit name prompt đó, mình sẽ merge toàn bộ prompt lại. Và cuối cùng á là mình sẽ tạo một cái biến là cái này mình đặt tên khác gọi là full prompt nha đó, full prompt thì mình muốn ghép những cái input này vào, và mình muốn cho thêm vào cái gọi là cái history để nó có thể nắm được cái lịch sử hội thoại và nó biết cách để nó sửa những cái lỗi query sai ha. Đó, mình sẽ muốn truyền vào là một message placeholder ha, thì đây là cái chỗ mà mình có thể là truyền lịch sử vào đó, mình sẽ gọi là agent structbat ha, agent structbat đó, đây là cái template của nó rồi. Và mình print thử ha, mình print ra thử coi là một cái gọi là final prompt ha, mình muốn print ra final prompt để mọi người coi thử ha, final prompt nè, final prompt đó, để coi là đúng là final prompt là mình đã hợp cái này chưa ha. Rồi và cuối cùng mình sẽ tạo một agent ha, mình tạo một agent, thì agent mình đã khởi tạo trên đó là một agent của SQL đúng không, ở đây, ở đâu rồi, đây agent, mình search từ SQL đây, create SQL agent đây đó, thì mình muốn tạo một cái SQL agent đó, để nó có thể là truy vấn và sử dụng những cái tool mà mình đã define ha. Mình sẽ truyền vào là gì, một cái biến là LM, chúng ta sẽ bằng LM đó, chúng ta define ở trên. Tiếp theo chúng ta sẽ có một cái là DB, chúng ta cũng sẽ bằng DB ha. Và tiếp theo á, mình sẽ có là một cái max iteration, một cái max iteration là số lần lặp á, ví dụ như là bạn không thể cho nó lặp vĩnh viễn được thì chúng ta sẽ giới hạn số lần lặp lại, thì làm sai nó có thể là lặp lại khoảng 40 lần ha. Đó, tiếp theo là chúng ta sẽ có là một cái extra tool đó, chúng ta sẽ là một cái list, chúng ta sẽ cho nó sử dụng là retriever tool ha. Đó, một cái retriever tool của chúng ta
Tiếp theo là chúng ta sẽ cần là một cái ROM ha. ROM mình sẽ truyền vào là full ROM, đó là full ROM ở đây nè. Và tiếp theo là một cái loại là agent type thì chúng ta sẽ gọi là open bằng OpenAI tool ha. Loại của nó là OpenAI tool của OpenAI á, OpenAI gọi. Rồi, và cuối cùng chúng ta sẽ chỉnh là verbose bằng true. Rồi xong. Khi mà chúng ta khởi tạo agent rồi đúng không, thì chúng ta sẽ cần một cái biến lưu kết quả là result ha. Chúng ta sẽ bằng là agent, chúng ta sẽ chấm là invoke, đó chúng ta sẽ gọi đến invoke ha, invoke agent.invoke. Đó thì chúng ta sẽ truyền vào ở trên, chúng ta đã nói là truyền vào input nè đúng không, chúng ta sẽ truyền vào một cái input và chúng ta sẽ truyền vào là user query đó, và cuối cùng là chúng ta sẽ return ra result tại output đó. Rồi xong chúng ta enter một cái OpenAI tool nào mình thiếu dấu phẩy. Rồi đã tạo xong rồi, bây giờ là cái bước thành quả, chúng ta sẽ thử là get answer ha. Rồi mình hỏi thử coi là giới thiệu, mình muốn là giới thiệu 5 sản phẩm nha, 5 sản phẩm có giá cao nhất đó, ví dụ vậy. Mình bấm enter, shift enter. Chỗ này có kêu gì đây, một cái gọi là list example no attribute get, kêu là ở phần field sort from, mình cần chọn F field sort from ở đâu, field sort from ở đây. Để coi field sort from nó đang accept ở đây, field sort from template thì nó nhận vào một cái example. Mình bị nhầm, example phải là cái fallback example mới đúng. Đúng rồi, fallback example. Đó mình bị làm đó, còn example from á thì chính là example from ở đây nè. Đó mình bị nhầm ha, sửa lại chỗ này là example là cái fallback, còn from á thì là example from vậy ha. Mình enter lại rồi mình chạy lại ha, vẫn bị field sort, sau vẫn nhận là example selector nha. Example bằng example selector đây, ở trên example bằng example selector. Bình thường cái biến này phải gọi là biến example selector mới đúng. Thì bình thường á thì nó sẽ tự động truy vấn cho chúng ta luôn là sử dụng cái example selector đó. Rồi tiếp theo kiểm tra lại một nữa example from. Rồi ok, chỗ này mình cần fallback, mình cần example á, tại vì là nó không truy vấn được cái nào cả cho nên mới sử dụng fallback đó. Rồi mình enter lại ha. Nó ra luôn mà nó không thấy cái gì ta, sao nó không chạy cái gì enter lại không thấy chạy. Mình thử biến một biến result đi ha, result bằng mình ra result thử. Chà không ra, để coi nha, mình đang bị nhầm chỗ nào. Get chỗ này là get answer đúng rồi. Mình sẽ debug thử ha. Rồi mình, tại vì nó không read đến phần final prompt này nè, thì mình nghĩ là nó đang ở phần nào ở trên. Chỗ này kiểm tra lại, trên này thì không có vấn đề gì rồi, chắc là ở phần fallback. Chúng ta sẽ cho try ra sẽ là say sample, chúng ta sẽ có là sample selector chấm select sample, chúng ta có input là user query, sample prompt thì có là prompt template, chúng ta sẽ có là prompt template. Rồi chúng ta là for x in say example. Rồi nếu mà có input trong x hoặc là query không trong x thì chúng ta sẽ vây lỗi ra. Rồi field sort from, chúng ta sẽ có field sort template, chúng ta sẽ có example selector, rồi example from. Chúng ta sẽ có là input variable, rồi chúng ta sẽ có prefix,
Còn accept chúng ta bắt thử, chúng ta accept thì chúng ta bắt thử là exception nha, exception as e đi ha. Rồi chúng ta thử coi là chúng ta sẽ có example field fallback, example from prefix input variable. Rồi chúng ta thử phần này, hình như vẫn chưa được. Rồi chúng ta sẽ có tiếp tục là chúng ta sẽ có rom va, chúng ta print thử chỗ này coi nó có ra không. Print rom va, không thấy print ra chỗ rom va thì chắc là lỗi ở đâu đó trên này. Chúng ta sẽ print ra thử là fallback đi ha. Đâu rồi, print ra fallback này rồi có ra không? Ủa, vẫn chưa ra. Let's get answer top k, print thử trên rồi, print rồi nó có không lẽ chưa ra được cái prefix, ra được cái prefix này nè, thì đâu đó lỗi thì chỉ có nằm ở trên, phần trên thôi. Rom va không ra thì chúng ta sẽ in trước print 2 thử ha. Đó, coi là nó có ra chữ đó không. Vậy là lỗi của mình xác định được là phần trên này. Rồi chúng ta sẽ đi bớt thử cái phần trên này coi đang nhầm chỗ nào. Chúng ta sẽ có là try, say example selector. Chúng ta sẽ print thử example ha, print thử say example coi nó ra cái gì. Chúng ta sẽ print thử say example ra coi nó ra chưa. Này, nó đã tìm ra được cái example rồi. Thì vấn đề là ở đâu? Example prom thì chắc chắn là sẽ có rồi. Thay print thử example prom coi ha. Vậy là khi mà ra example prom như thế này á, thì lỗi sẽ nằm trong cái try chúng ta nè. Chúng ta sẽ for x in say example. Say example đã có rồi. Nếu mà input not in x or query not in x, chúng ta sẽ raise ra value error. Rồi chúng ta sẽ for field sort và field sort from template. Mình hiểu rồi. Thì cái field sort này nè mình sẽ phải để ra ngoài mới đúng. Tại vì khi mà for mà không có gì rồi á, nó if rồi đúng không, tới đây nó raise lỗi thì mình đâu có làm được gì nữa. Đó thì mình sẽ phải để field sort ở ngoài. Rồi vẫn chưa ra nha. Mình sẽ có là field sort ở đây, mình sẽ raise để ở ngoài if. Mình sẽ print thử chỗ field sort này coi nó có ra ngoài cái vòng này chưa. Nó đã ra được cái phần field sort này rồi, mà sao nó vẫn còn dính ở đâu ta. For if raise field sort, có phải là do khoảng cách này nó hơi bị ấy không trời. Mình hiểu lỗi đâu rồi. Thì đầu tiên là chỗ này chúng ta đang thiếu một cái là final prompt. Đúng là nó gợi ý, đúng là cũng không là đồ chùa không ngon lắm ha. Chúng ta gợi ý là final prompt chúng ta thiếu đây. Chỗ này chúng ta bị nhầm dấu sao. Và cái quan trọng nhất là mọi người thấy là cái khoảng cách nè, cái khoảng cách của collab đó, nó chỉ cách ra có một xíu thôi đó. Thì nếu mà khi chúng ta nhìn vậy là khó nhìn đúng không. Đó thì try accept ở đây thì cái phần ở dưới á, đáng nghĩa là mình sẽ phải nằm ở ngoài khối accept mới đúng. Đó thì mình sẽ phải từ này xuống dưới nè, mình sẽ phải đưa nó, mình bấm là shift tab đó, mình sẽ phải lùi nó lại. Tại vì khi mà chúng ta cắt ra, khi mà chúng ta enter thì vô hình chung nó lại bị tách ra, làm nó dính tất cả cái dưới chúng ta, nó dính vào cái khối accept đó, làm cho chúng ta không tạo được mấy cái dưới đó, là chúng ta bị sai vậy ha. Rồi chúng ta sẽ bỏ cái print này đi, bỏ hết mấy cái print đi ha, chúng ta enter lại đó. Khi mà chúng ta kêu là giới thiệu 5 sản phẩm có giá cao nhất
Đó thì chúng ta vấn này đúng không, thì bắt đầu là SQL nó chạy nè, đó thì nó sẽ chạy đến là SQL DB checker, thì nó tạo ra cái prompt là select là ID name, đó thì nó sẽ tạo ra một cái SQL query. Đó thì nó sẽ chạy là nó sẽ là chạy cái SQL này, nó sẽ tìm ra được cái DB như thế này đó, và DB như vậy á, thì nó sẽ đưa vào LM để nó có thể là đưa ra cái dạng văn bản như bình thường như thế này đó, thì nó sẽ tìm ra được 5 sản phẩm, nó sẽ tìm ra top 5 sản phẩm, và nó từ cái DB query trên này nè, đó thì nó sẽ đưa ra được cái kết quả bằng chữ ở dưới này đó, là nó sẽ trả ra cho chúng ta. Rồi thì chúng ta sẽ bỏ đi mấy phần print này ha, mấy phần print không mong muốn, đúng là Google Colab. Rồi chúng ta sẽ bỏ đi hết phần print ha, print ở đâu nữa, print rồi print fallback bỏ luôn, chúng ta chạy lại nó vẫn print ra một cái, mình sẽ Ctrl F print ha. Ở đây một cái final prompt thì mọi người thấy nè, final prompt chúng ta là chính là cái bước mà chúng nó đã tìm ra được cái SQL query các kiểu hết rồi, thì nó sẽ là final prompt ha. Chúng ta sẽ tắt đi và chạy lại. Đó thì khi mà vào á, thì giới thiệu lại thì nó sẽ bắt đầu là nó sẽ gọi đến là tool của nó là SQL DB Query Checker, thì nó tạo ra được cái mã SQL, nó thực thi thử đó, thì nó sẽ đưa ra được cái top 5, limit là top 5 ví dụ vậy, thì nó sẽ đưa ra cái query cho chúng ta, trả ra kết quả cuối cùng. Rồi tiếp theo thì sau khi mà làm xong rồi á, thì mình sẽ phải tạo một cái UI ha, mình sẽ result nè, đó thì mình đã lưu cái này vào result, thì mình in ra thì nó sẽ là một cái dạng string cho mình ha. Thì cuối cùng á, mình sẽ tạo một cái UI, mình sẽ tạo UI bằng radio ha, để chúng ta có thể là sử dụng như một chatbot. Thì chúng ta sẽ có một cái hàm là dev là chat ha, chúng ta sẽ nhận vào là một user message đó, và chúng ta sẽ có một cái là history, một cái nhận vào nữa là history. Chúng ta sẽ sử dụng radio ha, đây là cái mặc định của radio, thì chúng ta sẽ có là if history in on, thì chúng ta sẽ có là chúng ta sẽ gắn history là một cái list rỗng. Rồi tiếp theo là chúng ta không nên sử dụng cái gợi ý của Google Colab nữa ha, chúng ta sẽ sử dụng là message nè, đó chúng ta sẽ bằng là history.copy ha, chúng ta sẽ copy lại history cho an toàn, chúng ta sẽ không ghi đè .copy. Tiếp theo chúng ta sẽ có là message, chúng ta sẽ chấm là append ha, chúng ta sẽ append là chúng ta sẽ không sử dụng, chúng ta sẽ rút kinh nghiệm không sử dụng cái gợi ý của Colab nữa. Chúng ta truyền vào cái gì, chúng ta sẽ truyền vào đúng, truyền vào đúng là một cái gọi là row ha, đó row nè. Rồi chúng ta sẽ hai chấm ra, row của chúng ta là user, rồi chúng ta sẽ phải là chúng ta sẽ có một cái là content, đó chúng ta phải ghi đúng nha. Content chúng ta sẽ có là gì, user message, đó chúng ta sẽ không sử dụng cái gợi ý nữa. Chúng ta sẽ có một cái biến là result ha, để lưu kết quả. Chúng ta sẽ bằng là chúng ta sẽ gọi đến cái get answer, là cái hàm ở trên nè, đó chúng ta sẽ gọi đến đúng get answer, và chúng ta truyền vào là một cái dạng string message này. Tại vì sao? Tại vì message này của chúng ta là nó đang là thuộc cái dạng là message của cái thằng LM đó, vậy cho nên chúng ta sẽ phải gắn nó lại là dạng string, và khi mà đưa message này vào nó cũng sẽ đưa vào cái message placeholder này đó. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ có một cái là bot reply ha, một cái biến là bot reply, thì chúng ta sẽ bằng là result, chúng ta sẽ chấm copy ha, đó rồi chúng ta sẽ lấy lại cái kết quả mà result trả về, đó một cái string giống như trên này nè, đó thì chúng ta sẽ thêm nó vào history ha, chúng ta sẽ history này chúng ta sẽ chấm append, đó chúng ta sẽ chấm append, chúng ta sẽ copy lại cái row này ha, chúng ta sẽ copy lại đúng cái tên như thế này, chúng ta sẽ add nó vào history. Thì chúng ta ở đây vẫn sẽ sử dụng user message, việc chúng ta add vào history này á, thì nó sẽ hiện lên trên UI là cái lịch sử trò chuyện hai bên trái phải luôn đó, chúng ta mục đích là vậy. Thì cái row user thì nó sẽ hiện ở bên phải, còn cái row, một cái row nữa chúng ta gọi là assistant đó, chúng ta sẽ phải ghi đúng từng chữ nha, assistant đó, chắc đúng rồi, assistant. Thì chúng ta sẽ bằng là bot reply ha, chúng ta bot reply chứ không phải reply t đó,
thì cuối cùng là chúng ta sẽ trả về hai cái, một là một cái khoảng trống, hai là history. Thì history á, nó sẽ trả về ở bên này, thì nó sẽ là dạng trái phải giữa người và bot, và cái khoảng trống này á, là chính là cái khung chat ở dưới á, thì khi mà trả về trống á, thì nó xóa đi cái khung chat cũ đó. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ có một cái là gì, chúng ta sẽ import, đúng không, import radio là cái giao diện UI của chúng ta sẽ add gr. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ có gì with nè, chúng ta sẽ có là with radio.log ha, .log. Chúng ta sẽ add demo ha, thì chúng ta sẽ có là gì, chúng ta không sử dụng chữ ý của nó nữa, .gr chứ không phải get gì đó. Thì chúng ta sẽ có radio này, .markdown ha. Đó, chúng ta sẽ đặt cái tên cho nó là chatbot SQL đi ha, .markdown. Chúng ta sẽ gọi nó là chat SQL. Sao chỗ này nó lại thành chữ trắng rồi. Rồi tiếp theo là sẽ là chatbot, chúng ta sẽ bằng là radio nè, chatbot. Đó, chỗ này nó cứ tự động gợi ý cũng khó chịu thiệt. Một cái type của chúng ta sẽ chọn là message ha, type chúng ta sẽ là message. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ có là with gì, with radio .grow. Chúng ta sẽ gắn vào cái gì, txt ha, txt chúng ta sẽ bằng là gì, radio .textbook. Đó. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ có một cái biến gọi là show label, chúng ta sẽ phone. Tiếp theo là message placeholder, thì chúng ta sẽ cho là nhập tin nhắn đi ha, chúng ta sẽ gọi là nhập tin nhắn 3 chấm. Rồi chúng ta sẽ có một cái nữa, chúng ta sẽ bỏ style đi ha, và chúng ta sẽ có một cái là txt.submit, phải coi là đúng cái hàng với with ha, txt.submit chat, txt chatbot, txt chatbot. Rồi ok, chúng ta sẽ có một cái là demo.launch. Đó, launch. Đó, chúng ta sẽ cho một cái là share bằng true ha, chúng ta sẽ share bằng true, thì share bằng true sẽ giúp chúng ta là tạo ra một cái link chia sẻ cho tất cả mọi người trên internet luôn. Đó, chúng ta enter. Rồi xong nó sẽ tạo ra một cái giao diện như thế này, và ở đây nó sẽ có một cái là đường link. Thì khi mà chúng ta bấm vào đường link á, thì chúng ta chia sẻ đường link này á, thì tất cả mọi người trên internet đều có thể sử dụng được chatbot của bạn ha. Thì chỗ nhập tin nhắn chính là message placeholder nè. Chúng ta hỏi thử là danh sách thời trang trẻ em đi ha, thời trang trẻ em. Đó, thì nó sẽ tiến hành là nó truy vấn vào cái category là thời trang trẻ em, và nó sẽ đưa ra những cái product là thời trang trẻ em chúng ta ha. Đang bị lỗi nữa rồi. Để coi nó đang ở đâu. Chúng ta sẽ hỏi đây đi, danh sách thời trang trẻ em. Ở đây thì chắc là đang bị lỗi chỗ nào đó rồi, thì lỗi đâu đó thì chắc là ở trên cái phần user chat này thôi. Processing, nó có thể nó trả về rồi đó, nhưng mà nó đang bị lỗi. Mình cũng sẽ phải coi lại chỗ này, history.vn. chúng ta đây history copy, có thể là đâu đó là một cái cú pháp nào đang bị sai. Row là assistant, content là bot reply. Row nè phải là user nè, assistant content là bot reply. Rồi chúng ta sẽ có là radio ở đây, nhập tin nhắn radio.chatbot, radio markdown, submit chat. Rồi mình hiểu luôn, chỗ này là chúng ta sẽ phải để ở ngoài mới đúng. Chúng ta sẽ phải là cái cấp này nè, cái cấp này nó phải ở ngoài nè. Bởi vậy cái này nó cái Google Colab này nó vậy. Mình sẽ copy lại, mình sẽ kêu là cái gì, gợi ý danh sách thời trang trẻ em. Rồi với là chỗ này, đây là cái chỗ result này, thì chúng ta không dùng copy, thì copy chúng ta sẽ lấy lại cả cái biến là nguyên cái get answer là cái string của result. Thì khi mà result có đổi á, thì cái bot reply cũng bị đổi luôn.
gây nên bị lỗi ha. Chúng ta sẽ là bot reply bằng result thôi, chúng ta sẽ enter. Đó, thì ở đây chúng ta sẽ chạy lại ha, chúng ta share bằng true, thì khi mà bấm vào cái link này á, thì tất cả mọi người có thể sử dụng được ha. Rồi chúng ta sẽ hỏi thử một số câu như là danh sách đây, danh sách sản phẩm có giá dưới 300.000. Thì nó sẽ bắt đầu là tiến hành query. Thì cũng như là cái bước query ở trên này của chúng ta thì nó sẽ gọi đến khi mà nó sẽ gọi đến DB checker nè, nó sẽ tạo query xong rồi nó test thử coi là nó đã làm được chưa. Đó, thì ở đây đó nó sẽ đưa ra những sản phẩm dưới 300.000 đó, 51.000 là vỏ xe đạp các kiểu đó. Thì chúng ta hỏi thử, có thể hỏi thêm một số câu nữa mà muốn test xem là nó chạy như thế nào, chúng ta sẽ làm ở đây ha. Ví dụ như là mình muốn tìm là một cái sản phẩm là lốp vỏ xe đạp đeo đi ha, ví dụ vậy, hỏi giá là bao nhiêu ha. Thì mình có thể là sang bên này mình hỏi để mọi người có thể thấy được là nó đang xử lý như thế nào ha. Giá của sản phẩm đó, sản phẩm này, sản phẩm mình tên là lốp vỏ xe đạp đeo đi ha, daily đi ha. Đó, mình enter một cái để coi nó đang xử lý như thế nào ha. Thì lúc mà nó sử dụng cái này nè đó, thì nó kêu là tôi đâu có biết là có cái này thật sự là có tên này đâu, cho nên là nó sẽ vào là search proper now, chính là cái tìm tương đồng của chúng ta là search proper now, là cái tool mà chúng ta define ở trên á. Đây là search proper now là khi mà lookup đến cái proper now chính là cái tên riêng đó, là động danh từ á đó, thì nó sẽ tìm được là những cái top, những cái sản phẩm liên quan nhất. Thì mình nó thấy là lốp vỏ xe đạp daily tire của mình nè đó, thì nó sẽ lấy cái liên quan nhất, thì nó sẽ search, nó sẽ query là select right from product where name bằng lốp vỏ xe daily tire đó. Thì khi mà query này á thì nó sẽ lấy được cái right ra, nó sẽ lấy được tiền và nó sẽ trả lời là giá của sản phẩm vỏ xe là 53.226.14 đồng đó. Và xong rồi, và chúc mừng mọi người, chúng ta đã làm ra được một cái chatbot có thể là tư vấn sản phẩm của chúng ta bằng cách là truy vấn trực tiếp vào SQL, xử lý theo các bước tuần tự, bắt đầu từ field sort example cho nó sẽ tìm ra những cái truy vấn tương đồng, và sau đó nó sẽ sử dụng những cái table name cũng như là những cái example query đã biết trước, thì nó tạo ra được một cái mã SQL và nó truy vấn vào data. Nếu mà sai thì nó sẽ tiếp tục vòng lặp và nó sẽ tạo ra được cái, đến khi có truy vấn đúng hoặc là đến k lần thì nó sẽ tìm ra được kết quả, nó sẽ trả về cho chatbot và nó sẽ trả lại cái kết quả cho user. Video đến đây là kết thúc. Nếu các bạn thấy hay, hãy đừng ngần ngại bấm vào giúp mình nút đăng ký, bấm vào nút chuông để hiện thông báo, và đừng ngần ngại comment nếu có bất kỳ những cái nào cần tìm hiểu, thì mình luôn sẵn sàng có thể là trả lời ngay lập tức. Và chúng mình cũng có một cái fanpage Facebook, thì mong các bạn ủng hộ. Xin chào và hẹn gặp lại.